bị những người yêu động vật hoang dã kiện ra tòa. Họ nói rằng nuôi nhốt chính là ngược đãi. Vì vậy, họ đã lén thả tất cả động vật trong sở thú vào giữa đêm khuya. Tôi sợ chết khiếp, bọn ngốc đó ra ngoài chắc chắn sẽ chết. Sau đó, tôi tình cờ xem được một video. Một con báo tiết trưởng thành đang gào khóc trước mặt một chú bê con. Anh biết anh trai giám đốc vườn thú ở đâu không? Chú bê con run rẩy vì sợ hãi. Nhưng báo tuyết lại khóc càng thêm đau lòng. Anh trai giám đốc, anh ở đâu? Em sắp chết đói rồi. Nhớ lại ngày chiến thắng vụ kiện, tôi còn tổ chức một buổi tiệc ăn mừng. Báo tuyết tam nguyên chạy quanh tôi. Anh trai giám đốc, anh thật giỏi quá. Không để người ta bắt em đi. Tôi xoa đầu nó. Yên tâm, có anh ở đây, sẽ bảo vệ em. À, và anh là người, em không phải anh trai em. Hơn nữa anh hiểu được lời em nói, chắc chắn anh là anh trai em. Lúc này tôi chẳng biết giải thích thế nào. Từ nhỏ tôi đã hiểu ngôn ngữ động vật. Quản lý vườn thú này cũng là việc sử dụng đúng khả năng. Mẹ nó mất sớm, tôi chỉ có thể chăm sóc nó. Đến tối, mẹ nó mất sớm, tôi chỉ có thể chăm sóc nó. Tôi chỉ có thể chăm sóc nó. Đến tối, tôi vẫn kiểm tra toàn bộ vườn thú như thường lệ. Tôi đắp chăn cho gấu đen sợ lạnh. Dỗ dành báo tuyết hay nũng nịu, an ủi chú thỏ rừng vừa thất tình. Hoàn thành tất cả những việc này, tôi nằm dài trong chiếc giường ấm áp của mình. Nhưng sáng hôm sau, tôi nhìn những chiếc chuồng trống mà ngơ ngác. Gấu đen to lớn của tôi biến mất rồi. Tiểu Vương xem camera cũng khóc. Trời ơi, tôi chỉ ngủ một chút thôi. Ai ngờ có người lẻn vào, mở hết tất cả các chuồng. Lúc này, khắp vườn thú đều là động vật đi lang thang. Tôi vừa bước ra cửa, một con rùa Underberger đang có một chú gấu trúc đỏ đi ngang qua tôi. Rùa Underberger cầu cứu tôi. Lạc lạc, đứa nhóc này quá nghịch, làm tai tôi đau quá. Tôi vội vàng bế gấu trúc xuống. Xin lỗi nhé, cụ rùa, tôi đưa cụ về ngay. Không cần đâu, lâu lắm rồi mới ra ngoài đi dạo. Tôi đi xem thử con cá sấu từng cắn tôi đã chết chưa. Nghe xong, tôi chỉ biết bất lực. Tôi thật sự rất vô vọng, đã gần 20 năm rồi. Cụ vẫn chưa quên sao? Sau khi rùa Underberger rời đi, một con khỉ từ trên đầu tôi nhảy qua. Giám đốc chào buổi sáng. Ngày mới, niềm vui mới. Nói xong, nó ném 2 cục phân lên đầu một con sư tử đực. Mèo ngu, đuổi tao đi. Con sư tử đực ngẩn người một lúc, rồi lập tức bắt đầu lao điên cuồng. Khỉ chết tiệt, tao sẽ ăn thịt mày. Nhưng rùa Underberger không kịp tránh, bị đụng lật ngửa 4 chân lên trời. Ôi lưng già của ta. Nhưng đứa trẻ bây giờ càng ngày càng không nghiêm túc. Tôi bận rộn cả ngày, mới đưa được đám động vật đi chơi lung tung, về lại chỗ ở của chúng. Nhưng Tiểu Vương lại nói với tôi, gấu đen, báo tuyết và thỏ rừng đã biến mất. Anh ấy gửi đoạn video tối qua cho tôi. Tôi thấy cô gái tên Liễu Như Yên, người yêu động vật hoang dã. Cô ta dẫn theo vài người, lén lút đến trước mặt báo tuyết. 3 con báo tuyết nhìn thấy họ thì sợ hãi. Có người đến ăn thịt báo rồi. Anh trai, cứu em với. Đừng sợ, ngay lập tức các em sẽ được tự do. Cô ta bắn mũi tiêm gây mê vào 3 con. 3 con kêu thảm thiết. Anh trai, tối nay em sẽ đi xa rồi. Sau đó, họ khiêng 3 con lên xe tải đã chuẩn bị sẵn. Tiểu Vương lại gửi thêm các video khác cho tôi.